hôm nay có vẻ là vắng hơn mỗi hôm, tại vì thường thì mình đi xem ở dịp Tết thì mình thấy rất là đông. Đất nước của mình hiện nay thì rất là yên bình và mọi người thì có được cái cuộc sống cũng là tốt hơn, nên là có vẻ là người thành phố về quê và đi du lịch khá là nhiều, nên là thành phố thì vắng vẻ hơn mọi khi. Chúng tôi biết bạn có nhiều lựa chọn và chúng tôi luôn là sự lựa chọn tốt nhất. Đăng ký kênh YouTube Báo Thanh Niên để cảm nhận nhịp thở xã hội đầy màu sắc trên màn hình của bạn.